khi nhắc đến Bến Tre mảnh đất xứ dừa thân thương, lòng tôi lại dâng lên những xúc cảm khó tả. Bờ kè sông Hàm Luông với những bậc đá phủ rêu xanh mát vẫn vẹn nguyên trong tim bao người con xa quê như một điểm tựa, một nơi trốn để nhớ về. Bến phà Hàm Luông cũ từng là nơi chứng kiến biết bao chuyến tàu chở đầy ắp tiếng cười, những cuộc gặp gỡ, chia ly của người dân. Nơi đây không chỉ là con đường nối hai bờ, mà còn là khoảnh khắc của ký ức, của những câu chuyện giản dị giữa lòng sông nước miền Tây. Dù bạn đang ở nơi đâu trên thế giới, chỉ cần hình ảnh bờ kè, tiếng sóng vỗ và mùi nước mặn phả vào không khí cũng đủ khiến trái tim bỗng xao xuyến nhớ về quê nhà thân yêu. Bờ kè sông Hàm Luông không chỉ là một công trình đơn thuần, mà còn là chứng nhân lịch sử của bao thế hệ người dân Bến Tre. Từ những ngày đầu, khi sông nước còn hoang sơ, bờ kè được xây dựng để chống lại sự bào mòn của dòng sông, giữ gìn đất đai, giữ gìn quê hương. Còn bến phà Hàm Luông, với chiếc phà gỗ đơn sơ ngày trước, đã từng là chiếc cầu nối huyết mạch giữa các vùng quê, nối liền những mảnh đời, những thân phận. Người dân ở đây vẫn nhớ những ngày phải chờ đợi lâu dưới nắng gắt hoặc mưa tầm tã, nhưng vẫn vui vẻ trao nhau những câu chuyện, những tiếng cười thân quen. Bến phà ấy không chỉ là phương tiện di chuyển, mà còn là nơi gặp gỡ, là chốn để sẻ chia buồn vui, để nối kết những tình cảm đong đầy của cộng đồng. Có thể nói, bờ kè và bến phà Hàm Luông chính là trái tim sông nước của Bến Tre, nơi từng ghi dấu bao kỷ niệm ngọt bùi của người dân quê hương. Dù thời gian có đổi thay, những chiếc phà hiện đại đã thay thế cho bến phà cũ, bờ kè cũng được gia cố và mở rộng, nhưng trong lòng những người con xa quê, hình ảnh bến phà Hàm Luông xưa cũ, bờ kè rêu phong vẫn luôn sống động, là điểm tựa để ta hướng về, để nhớ về cội nguồn yêu thương. Đi dọc theo bờ kè, tôi ngước nhìn những cây bần già mọc vững chãi bên mép nước. Lá bần xanh ngắt, mỗi nhánh cây như vươn mình đón gió mặn của sông Hàm Luông. Cây bần vốn sinh trưởng tốt trong điều kiện đất ngập mặn, là một trong những biểu tượng đặc trưng của vùng sông nước miền Tây. Nhưng hơn cả, đối với những người con xa quê như tôi, cây bần như một chứng nhân sống, gắn bó máu thịt với ký ức về quê nhà. Bờ kè với những bậc đá rêu phong và lớp rêu xanh bám chặt vào từng kẽ hở, hòa cùng với cây bần, tạo nên một nét hoang sơ mà đẹp đến lạ lùng. Mỗi bước chân trên bờ kè là một bước chạm đến tâm hồn, như chạm đến một phần hồn Việt không thể nhầm lẫn. Tôi chậm chậm đi, lắng nghe tiếng nước nhẹ nhàng vỗ về bờ kè, nghe tiếng lá bần xào xạc hòa cùng tiếng chim rừng xa xa vang vọng trên trời chiều. Nhớ lại những năm tháng trước, bến phà Hàm Luông cũ vẫn còn rất đổi thân quen với bao người dân Bến Tre. Những chiếc phà gỗ đơn sơ, chở theo xe cộ, người dân và cả những gánh hàng quê giản dị. Trên bến phà, có biết bao câu chuyện thường ngày được trao gửi, những nụ cười mộc mạc và những giọt nước mắt của sự chia ly hay đoàn tụ. Bến phà từng là cây cầu nối những con người, những câu chuyện của đời sống mưu sinh, tình làng nghĩa xóm. Bây giờ, bến phà đã khác xưa nhiều rồi. Những chiếc phà cũ thay bằng bến phà hiện đại hơn, con đường cũng đã được mở rộng, bê tông phẳng lì. Nhưng đâu đó, trong lòng tôi vẫn là những hình ảnh xưa cũ, là cái cảm giác ấm áp khi được ngồi trên phà, nhìn dòng nước chảy trôi và bờ kè với những cây bần lặng lẽ đứng đó, như những người bạn già của quê hương. Cây bần không chỉ là một loài cây ven sông, mà còn là biểu tượng cho sức sống bền bỉ, kiên cường. Dù phải sống trong môi trường khắc nghiệt, ngập mặn, chịu bao trận bão và sóng gió, cây bần vẫn vươn lên xanh tốt. Giống như con người miền Tây, bến phà Hàm Luông và bờ kè là minh chứng cho tinh thần ấy, luôn vững vàng trước thử thách, giữ gìn đất đai, giữ gìn quê hương. Đi qua những tán lá bần rì rào trong gió, tôi chợt thấy lòng mình trùng xuống, nhớ thương một miền đất, một dòng sông, một quê hương yêu dấu. Tôi nhớ những buổi chiều ngồi trên bờ kè cùng bạn bè, câu chuyện thì thầm bên làn gió mát, hay những lần theo cha mẹ ra bến phà chờ đón người thân từ nơi xa trở về. Cảnh vật có thể đổi thay, những con người xưa cũng đã đi xa, nhưng cây bần và bờ kè vẫn đứng đó, kiên cường như vẫn đợi chờ để ôm trọn lấy những nỗi nhớ của những đứa con xa xứ. Mỗi lần tôi quay trở lại, nhìn thấy những cây bần ấy, tôi như được ôm trọn tình quê, một vòng tay ấm áp không bao giờ phai nhạt. Ở những góc nhỏ của bờ kè, có vài con cá nhỏ bơi lội lặng lẽ trong làn nước trong veo, và đôi khi tôi bắt gặp hình ảnh người già lặng lẽ ngồi câu cá,
mắt nhìn xa xăm về phía dòng sông. Họ như những nhân chứng sống, vừa là người giữ gìn, vừa là người truyền lại câu chuyện quê nhà cho thế hệ sau. Tôi mong rằng, dù bến phà Hàm Luông có đổi thay, dù con người có đi xa đến đâu, những hình ảnh bờ kè, cây bần, dòng sông vẫn luôn là biểu tượng sống động trong tâm hồn của mỗi người con miền Tây. Để mỗi khi xa quê, nhìn bức tranh ấy trong tim, ta lại thấy bình yên, thấy thương nhớ da diết và thấy được sức sống mãnh liệt của quê hương. Bước chân tôi nhẹ nhàng dạo quanh bờ kè, lòng bâng khuâng khi thấy những thân cây bần già cỗi với những rễ chùm vươn sâu xuống lòng đất mặn, bám chặt như níu giữ từng mảnh đất của quê hương. Cây bần không chỉ là một loài cây mà còn là hình ảnh biểu tượng của sự kiên cường, của những năm tháng bền bỉ gánh chịu sóng gió, như chính con người Bến Tre đã từng trải qua bao mùa bão lũ. Từng nhánh lá bần xanh mướt rung rinh trong gió nhẹ, những chiếc lá hình trái tim, gợn sóng tự nhiên, đung đưa như nhắn gửi bao điều chưa nói với những người con xa xứ. Khi ánh nắng chiều cuối ngày xuyên qua tán lá, tạo thành những vệt sáng lung linh trên mặt nước, tôi như nhìn thấy rõ hơn cả hình ảnh những ký ức ngày thơ, những hình ảnh ngày bé được mẹ dẫn đi chơi, được cha dạy câu cá bên bờ sông này. Bến phà Hàm Luông cũ nay đã ít người qua lại, nhưng từng tiếng rao mời, từng tiếng cười nói, từng cảnh người dân tấp nập lên xuống phà như vẫn còn vang vọng đâu đây. Có lúc tôi dừng lại, ngồi bên gốc cây bần, hít lấy hít để không khí mặn mòi của sông nước, để thấy mình như hòa vào nhịp sống chậm rãi, yên bình của miền Tây thân thương. Không biết từ bao giờ, những cây bần này đã trở thành một phần ký ức của tôi và bao người xa quê. Chúng không chỉ là cây, mà là những người bạn, những chứng nhân thầm lặng của một vùng đất. Mỗi khi nhìn thấy chúng, tôi như thấy mình được trở về, được ôm lấy vòng tay rộng lớn của đất mẹ. Nhớ những ngày mưa bão, khi dòng sông dâng cao, bờ kè và cây bần vẫn kiên cường đứng đó, chống chọi với sóng gió. Và sau cơn bão, những cây bần vẫn xanh rì, vẫn vững vàng, như một lời nhắn gửi cho tất cả chúng ta rằng dù khó khăn đến đâu, quê hương vẫn luôn kiên cường và bất khuất. Trong lòng tôi, bờ kè cùng những cây bần ấy là biểu tượng cho sức sống, cho tình yêu đất nước và con người. Chúng nhắc nhớ mỗi người con xa quê rằng dù có đi đến đâu, trong lòng luôn có một nơi gọi là nhà, là quê hương, luôn có những kỷ niệm, những tình cảm không thể phai nhòa. Tôi biết rằng, mỗi người con xa xứ đều mang trong mình một nỗi nhớ quê sâu sắc, và hình ảnh bờ kè, cây bần, bến phà Hàm Luông cũ sẽ luôn là chiếc cầu nối vững chắc để đưa chúng ta trở về với miền đất thiêng liêng ấy, dù chỉ trong suy nghĩ và cảm xúc. Ký ức ngày xưa bên bến phà. Bến phà Hàm Luông thuở trước không chỉ là nơi giao thương, mà còn là điểm hẹn của biết bao câu chuyện đời thường, của tình người ấm áp miền Tây. Tôi vẫn nhớ những buổi sáng sớm tinh mơ, khi sương còn phủ nhẹ trên mặt nước, người dân từ khắp nơi đã tấp nập kéo nhau ra bến phà. Những chiếc ghe nhỏ chở đầy rau quả, những chuyến xe đạp chở nặng hàng hóa, những gánh hàng rong với tiếng rao ấm áp. Tất cả tạo nên một bức tranh sống động, ngập tràn sức sống. Bến phà không chỉ là nơi giao thông, mà còn là nơi trao gửi tình cảm. Những người thân xa cách gặp lại nhau nơi đây, nước mắt hòa cùng nụ cười rạng rỡ. Có lần tôi nhìn thấy một bà cụ già khóc nức nở khi đứa cháu sau nhiều năm xa quê bước xuống phà, tay ôm hoa tươi, mắt ngời sáng niềm vui. Mỗi chuyến phà qua lại là mỗi lần mang về những câu chuyện đời, những giấc mơ giản dị nhưng đầy ắp ý nghĩa. Trẻ con tụ tập chạy nhảy bên bờ sông, tiếng cười vang vọng khắp không gian, hòa cùng tiếng sóng vỗ bờ kè. Người già ngồi nhẫn nha bên gốc cây bần, kể lại cho chúng tôi nghe về một thời khó khăn, về những mùa nước lũ, những lần chèo thuyền mưu sinh. Tất cả tạo nên một không gian đầy kỷ niệm và ấm áp, nơi con người sống chan hòa với thiên nhiên và với nhau. Những câu chuyện đời thường ở bờ kè. Bờ kè Hàm Luông không chỉ là công trình chống sạt lở, mà còn là chứng nhân cho biết bao câu chuyện đời thường, giản dị mà sâu sắc. Tôi từng nghe kể về những buổi chiều bà con ngồi bên bờ kè, tay cầm điếu thuốc lào, trò chuyện rôm rả về chuyện trong làng, chuyện con cháu, chuyện mùa màng. Có những ngày mưa nhẹ, người dân lại quây quần dưới những tán bần rậm rạp, nơi gió mát nhẹ nhàng thổi qua. Người lớn kể chuyện cũ, trẻ con chơi đùa trong tiếng cười giòn giã. Có người ngồi câu cá, hy vọng bắt được con cá béo bùi về cho bữa cơm chiều. Có người tranh thủ bắt con cua nhỏ, chuẩn bị bữa ăn tươi ngon cho gia đình.
Bờ kè còn là nơi những người trẻ tập thể dục buổi sáng, chạy bộ, hít thở không khí trong lành của vùng sông nước. Từng chiếc thuyền nhỏ lướt nhẹ trên mặt sông, hình ảnh phản chiếu bờ kè cùng những cây bần tạo nên khung cảnh thanh bình và đẹp đẽ đến nao lòng. Ở đó, người ta tìm thấy sự yên bình, sự kết nối với đất mẹ và cộng đồng. Tôi nhớ những buổi chiều tà, ánh hoàng hôn phủ lên bờ kè một lớp màu vàng ấm áp, khi những con người bình dị lại cùng nhau chia sẻ bát cơm, ly trà, những câu chuyện nhỏ bé nhưng chứa đựng cả tấm lòng lớn lao. Những câu chuyện đời thường ấy như nhịp đập của trái tim quê hương, khắc sâu vào tâm trí những ai đã từng một lần đặt chân đến mảnh đất này. Khi tôi đứng đó, bên bờ kè Hàm Luông, nhìn những làn gió nhẹ thổi qua từng tán lá bần, lòng bỗng trào dâng một cảm giác vừa ngọt ngào, vừa da diết. Những hình ảnh bình dị của người dân nơi đây, những tiếng cười, tiếng nói, cả những giọt nước mắt thầm lặng xen lẫn trong từng câu chuyện đời thường, tất cả như đang kể một câu chuyện lớn về sự gắn bó, về tình yêu thương sâu đậm dành cho quê hương. Có ai đó đã từng nói rằng, một mảnh đất không chỉ là nơi chúng ta sinh ra, mà còn là nơi chất chứa những ký ức, những tình cảm không thể nào phai nhòa. Và đúng vậy, bờ kè, cây bần, bến phà Hàm Luông không đơn giản chỉ là những công trình hay cảnh vật. Đó là biểu tượng của một miền quê bình yên, thân thương, nơi con người sống chan hòa cùng thiên nhiên, và cũng là nơi những kỷ niệm tuổi thơ được dệt nên bằng bao mảnh ghép ký ức. Tôi nghĩ về những người đã rời xa mảnh đất này, xa dòng sông, xa những con đường đất đỏ thân quen, để rồi trong lòng luôn canh cánh nỗi nhớ. Nỗi nhớ ấy không chỉ là hình ảnh, mà còn là hương vị bầu luộc chấm nước tương, là tiếng cười nói bên bến phà, là những câu chuyện đời thường ở bờ kè mà mỗi lần nhớ lại khiến tim thắt lại. Quê hương là chốn trở về, là điểm tựa vững chắc cho những ai dù đi đâu cũng luôn tìm về trong tâm hồn. Giữa bộn bề cuộc sống nơi đất khách, những ký ức về bến phà, bờ kè và những cây bần vẫn sống mãi, vẫn dõi theo bước chân ta, nhẹ nhàng nhắc nhở ta rằng dù cuộc đời có bao la rộng lớn, quê nhà vẫn luôn là nơi bình yên nhất, là nơi để ta dừng chân, để ta yêu thương và để ta nhớ mãi không quên. Dẫu có đi xa đến đâu, trong lòng mỗi người con Việt đều mang theo hình ảnh quê hương, hình ảnh giản dị, chân chất nhưng đầy ắp yêu thương ấy. Và tôi tin, chỉ cần một lần trở về, đứng bên bờ kè Hàm Luông, nhìn những cây bần xanh rì rào trong gió, ta sẽ lại thấy lòng mình được chữa lành, được sống trọn vẹn trong vòng tay rộng lớn của đất mẹ. Quê hương nơi mỗi bước chân đều in dấu ký ức, nơi mỗi hơi thở đều mang theo hương vị của đất, của nước, của con người. Bờ kè Hàm Luông với những hàng cây bần nghiêng mình trong gió, bến phà cũ vẫn lặng lẽ chứng kiến bao đời người qua lại, đã trở thành biểu tượng bất diệt của một miền quê yên bình mà sâu lắng. Dù cuộc đời có đưa ta đi muôn phương, có trải qua bao phong ba bão táp, thì trong tim mỗi người con Việt vẫn luôn có một điểm tựa vững chắc, đó chính là quê nhà. Một quê nhà giản dị mà đông đầy yêu thương, một miền đất mà chỉ cần nghĩ đến thôi cũng đủ để lòng rưng rưng, mắt cay cay. Bờ kè, bến phà và những câu chuyện đời thường ấy không chỉ là ký ức, mà còn là sợi dây kết nối tâm hồn, là chiếc cầu vững chãi để ta trở về sau những ngày dài xa cách. Như những giọt nước tương chấm bên trái bầu luộc ngọt bùi, những kỷ niệm ấy thấm đẫm tình người, làm dịu đi mọi vất vả, mệt nhọc của cuộc sống. Và khi nào lòng ta thấy chênh vênh, thấy cô đơn, chỉ cần nhắm mắt, hình dung về bờ kè, bến phà Hàm Luông với hàng cây bần xanh ngắt, ta sẽ cảm nhận được hơi ấm của quê hương, của sự sum họp, của những yêu thương không lời mà sâu sắc nhất. Quê hương là mãi mãi một phần không thể tách rời trong trái tim mỗi người con xa xứ. Và như thế, dù có đi đâu, làm gì, quê hương vẫn luôn là nơi để ta trở về, là nơi để ta yêu và được yêu, là nơi ta tìm thấy chính mình.